diệp, một giống sen quý riêng có của vùng đất Tây Hồ Hà Nội, với nét đặc trưng riêng về hoa và hương thơm. Từ bao đời, sen Tây Hồ đã trở thành niềm tự hào của vùng đất kinh thành Thăng Long trong câu ca dao: đấy vàng, đây cũng đồng đen, đấy hoa thiên lý, đây sen Tây Hồ. Cái trà sen Hồ Tây nó đặc biệt và nó có một cái chất lượng vượt trội hẳn, không nơi nào có được, chính vì nó có cái môi trường thổ nhưỡng, khí hậu thiên nhiên cũng như là cái lịch sử của lớp bùn để làm cho cái hương sen của cái sen Hồ Tây nó đặc biệt. Từ những hạt gạo sen chắt chiu từ linh khí, linh thiêng, người Hà Nội đã khéo kết hợp cánh trà từ những vùng trà nổi tiếng Thái Nguyên, Hà Giang, cho ra đời thức trà sen cầu kỳ, tinh tế và đặc sắc của nghệ thuật ẩm thực Hà Thành. Trong tất cả những thức uống của có nhân sinh này, trà là thức uống đặc biệt và tinh vi nhất mà Việt Nam chúng ta có rất nhiều những địa danh trà với rất nhiều những sản vật trà nổi tiếng. Nhưng quý nhất từ xưa đến nay đó chính là trà của hoa sen của Hồ Tây. Loại trà này ngày xưa chỉ dành cho tầng lớp vua chúa phong lưu quyền quý. Vì thế trà hoa sen còn được phong là vua của các loại trà. Cái tâm là vấn đề quan trọng nhất, vì làm cái trà này nó vất vả lắm. Nếu như ai không có tâm thì chắc là nói đến làm trà sen là bỏ cuộc ngay. Nhắc đến trà Việt Nam, thế giới họ chỉ biết đến trà sen thôi. Bởi vì đặc biệt là cái trà, nếu bình thường mà đi, chúng ta sẽ mất truy xuất ngay lập tức. Nhưng khi trà sen ra khỏi thế giới thì nó còn phải kể về sen. Cho nên chính là sen, chính là giữ lại hồn cốt của trà Việt Nam. Thăng Long, Hà Nội, mảnh đất thiêng được bao bọc bởi những con sông. Trong đó, dòng sông quan trọng nhất bồi đắp nên vùng đất lịch sử này là dòng sông Cái, hay còn gọi là sông Hồng. Ở vùng đất trũng, nên từ khởi thủy đã hình thành nhiều ao, hồ, đầm lầy, tạo nên cảnh quan thiên nhiên, môi trường đa dạng. Các vết tích lịch sử cho thấy, một dòng chảy cũ của con sông Cái đã hình thành nên một hồ nước lớn, tự nhiên, với cảnh quan thiên nhiên độc đáo nằm cạnh kinh thành Thăng Long. Nhiều tên gọi khác nhau đã được đặt cho hồ nước tự nhiên này. Và Hồ Tây là tên gọi thông dụng được sử dụng cho đến ngày nay. Bán đảo Quảng An là một mỏm đất cổ kéo ra đến giữa hồ, bao quanh là 3 mặt nước với nhiều ao, đầm. Vùng đất này vốn đã được khai thác từ lâu đời. Có quá trình định cư liên tục với nhiều dấu ấn về lịch sử văn hóa, giá trị sinh thái, cảnh quan. Những cơn mưa mùa hạ mang đến một lượng nước lớn đổ dồn về các ô đất trũng, hình thành nên nhiều đầm lớn nhỏ, tạo cho nơi đây một hệ sinh thái đất ngập nước hấp dẫn, thu hút những đàn chim di cư từ phương Bắc như sâm cầm, sếu, le le, vịt trời tới cư trú vào mùa đông. Nguồn nước và thổ nhưỡng đặc biệt với lớp bùn tích tụ hàng nghìn năm, dày từ 0,7 đến 1,2 mét, đã tạo nên giống sen quý Tây Hồ sắc hồng cánh kép, hương thơm ngào ngạt nổi tiếng, không nơi nào sánh được. Hoa sen Hồ Tây là thứ hoa có hàng trăm cánh, vì thế cổ nhân mới gọi là bách diệp, tức là hoa trăm cánh. Đặc biệt là hương của hoa sen Hồ Tây rất thơm, bởi vì Hồ Tây là một chốn địa linh, tức là vùng đất linh thiêng. Và theo quan niệm của cổ nhân thì Hồ Tây là chốn địa linh bởi vì nó tiếp thu được nhiều nguyên khí của trời đất. Và phải trong hoa sen Hồ Tây nó mọc ở đó, nó tiếp thu được nhiều nguyên khí của trời đất mà nó thơm hẳn so với sen của vùng khác. Theo các nhà khoa học, Viện Khoa học Nông nghiệp Việt Nam,
Sen bách diệp là giống cây trồng bản địa riêng có của vùng đất Tây Hồ mà chưa thấy nơi nào trong cả nước cũng như trên thế giới có được. Chúng tôi cũng mất rất nhiều công sức để đi nghiên cứu về sen. Không phải nghiên cứu ở trong nước đâu, mà nghiên cứu ở cả nước ngoài. Tôi đã từng đi sang cả những cái Hàn Quốc, Trung Quốc, Đài Loan và cả châu Âu nữa, tìm hiểu cái sự phát triển giống sen của các nước đó. Thì thấy rằng là cái giống sen bách diệp Tây Hồ của Việt Nam là một cái giống rất là đặc trưng, nó mang tính bản địa của Việt Nam. Các cái nơi khác, các nước khác là không trồng nó, phát triển nó nhiều. Còn giống sen Tây Hồ của Việt Nam ấy, có thể nói đây là một giống sen mà có từ rất lâu đời. Ngược dòng lịch sử, sen Tây Hồ đã được ghi chép sớm nhất vào thế kỷ thứ 11. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư có nhắc, vào thời Lý, các vương hầu, công chúa, quan đại thần triều đình đã cho xây các ly cung, biệt điện, tư thất bên cạnh những vạt sen thơm ngát ở các làng ven Hồ Tây. Vũ Trung Tùy Bút của Phạm Đình Hổ và Tang Thương Ngẫu Lục của Phạm Đình Hổ và Nguyễn Án cũng viết về thú chơi của chúa Trịnh Sâm trong dịp lễ hội Trung Thu năm 1774. Ngày hôm đó, chúa ngự trên ly cung Thụy Liên, dưới là sen, trên bờ là cây phủ dung mắc đèn lồng. Nhạc công hoặc ngồi trên gác chuông chùa Trấn Quốc, hoặc ẩn mình dưới bóng cây, bến đá, tấu nhạc. Và người đầu tiên ấy làm thơ về sen Tây Hồ thì chính là vua Lê Thánh Tông. Ở trong cái câu lạc bộ Tao Đàn ấy thì là Lê Thánh Tông làm rất nhiều bài thơ về sen ở trên Hồ Tây. Đời sau có rất nhiều người cũng làm thơ về sen. Và chúa Thiên Ôm khi mà sinh sống ở cái vùng quanh Hồ Tây đấy thì cũng có làm thơ về sen này. Trong một câu chuyện văn chương đáng chú ý khác, hoa sen Tây Hồ đã trở thành đề tài gợi cảm hứng cho thi sĩ Nguyễn Du, Chiêm bao thấy hái sen. Bài thơ ngũ ngôn của Tố Như, Mộng Đắc Thái Liên đã trở thành giai thoại văn học đẹp và lãng mạn trong thi ca Việt Nam. Ở bài thơ đó, người đọc bao đời nay đã thấy được cảnh hái sen rất thơ mộng, trong trẻo bên đầm sen Tây Hồ. Tạm dịch: Tây Hồ đi hái sen, để lên thuyền hoa gương. Hoa tặng người ta kính, gương tặng người ta thương. Sáng ngày đi hái sen, hẹn cô hàng xóm bên, chẳng biết tới không tới, cánh hoa nói cười chen. Học giả Hoàng Xuân Hãn trong Tình sử Hồ Xuân Hương cho rằng cô xóm bên trong bài thơ của Tố Như không ai khác chính là nữ sĩ Hồ Xuân Hương. Nguyễn Du và Hồ Xuân Hương đã cùng nhau dệt nên câu chuyện tình 3 năm bên Hồ Tây. Nguyễn Du sinh ra trong gia đình đại quý tộc, nhưng 10 tuổi thì mất cha, 13 tuổi mất mẹ, rơi vào cảnh mồ côi, phải ở cùng anh cả. Có lúc lại làm con nuôi của một vị quan, cũng có khi đi giang hồ 3 năm ở Trung Quốc. Năm 1790, Nguyễn Du ở tại gác tía gần Hồ Tây của anh trai Nguyễn Khản, lúc đó đang làm quan tham tụng. Còn ở làng Nghi Tàm gần đó có gia đình thầy Đồ Diễn trú ngụ. Gia đình thầy Đồ có cô con gái duy nhất tên Xuân Hương. Cô học chữ Hán, chữ Nôm rất nhanh, lại biết làm thơ, ứng đối thông minh, sắc sảo. Vì thế rất nhiều người trong đám học trò cảm mến Xuân Hương, nhưng nàng vẫn chưa thấy phục và yêu ai. Xuân Hương gặp Nguyễn Du trong một lần bơi thuyền đi hái sen. Nguyễn Du khi đó 24 tuổi, ưu tư, thâm trầm. Còn Xuân Hương đang tuổi 17, căng tràn sức sống, thông minh, sắc sảo và có tài thi ca. Đôi trẻ kết bạn và nhanh chóng cảm mến nhau. Dù chưa ai nói gì với ai, cả hai đều ngầm cảm nhận một tình cảm lạ đang nhen nhóm trong mình. Những buổi gặp gỡ sau đó ở những ngôi chùa cổ quanh hồ, những buổi uống trà, đàm đạo thi ca
đã thêu dệt nên một mối tình đầy lãng mạn. Sen Hồ Tây có lẽ đã trở thành chất xúc tác đầy thi vị cho mối tình của đôi trai tài gái sắc, hai hồn thơ lớn của dân tộc. Từ những nghiên cứu khoa học, bằng chứng cứ lịch sử hay qua những giai thoại dân gian, có thể khẳng định rằng sen Tây Hồ đã có từ nghìn đời. Dù có đi bốn phương trời hay tìm kiếm đâu đó trên khắp nước Việt, dù có bắt gặp hàng trăm hồ sen lớn nhỏ, nhưng chắc rằng sẽ không dễ gì tìm được giống sen trăm cánh đượm hương như sen ở vùng đất Tây Hồ. Sen Bách Diệp là một báu vật tự nhiên của riêng Hà Nội. Thử hình dung, trong một buổi sớm bình minh, đứng giữa đầm thơm mát hương sen, khách tào nhân bỗng nảy ý tưởng ghép hương cùng trà. Sự hòa quyện của hương và vị của hai thức đặc sản đó đã tạo nên một thức uống chứa đựng những tinh tế nhất của sự kỳ công, hoàn hảo nhất của sự tao nhã mà người Hà Nội các thế hệ luôn tự hào. Theo các bậc cao niên của vùng đất Quảng An kể lại, từ những năm đầu thế kỷ 20, khi sen vào vụ, người dân lại mua hoa sen của các chủ thầu gánh vào chợ Đồng Xuân và các phố hàng để bán cho những gia đình trên phố ướp trà cùng sen. Tôi sinh ra trong gia đình truyền thống ở nội làng về trà, đặc biệt là người trực tiếp ướp trà sen. Vì thế tuổi thơ của tôi đầy ắp những hình ảnh của hoa sen. Tôi vẫn nhớ ngày nhỏ vẫn theo mẹ, theo bố đến Hồ Tây để hái sen. Và cái hoa sen không chỉ trở về trong ngôi nhà của mình, mà hoa sen còn có mặt ở khắp các ngõ, các phố phường của Hà Nội. Bởi vì người Hà Nội rất yêu hoa sen, đặc biệt là vào mùa hạ. Vào mùa hạ thì gia đình nhà tôi hay ướp trà sen. Mỗi ngày thì bố Trường Xuân của tôi chở hàng ngàn bông sen về nhà, và cả ngôi nhà đầy ắp hoa sen, tràn ngập hương của hoa sen. Và cái con phố nhỏ đó cũng tràn ngập hương của hoa sen. Đây là một kỷ niệm rất đẹp trong cuộc đời của tôi. Nếu như miền Bắc Việt Nam là một trong những cái nôi của cây trà, thì rất có thể nguồn gốc của trà ướp sen Hồ Tây là văn hóa nội sinh, là sản phẩm thuần Việt.